làm nụ. Kẽm vàng để làm nhụy hoa. Kẽm này đã được sơn màu vàng và màu đỏ ở đầu để làm nhụy hoa. Cái này thì các bạn chuẩn bị cho mình khoảng 20 cái kẽm. Sơn acrylic màu xanh để làm nhụy hoa. Cánh hoa sẽ được dán thép như sau. Khi các bạn cắt cánh hoa thì các bạn sẽ cắt cho mình một đoạn dài và cắt lượn tròn ở đầu thì làm một giống như hoa. Cách ấy các bạn làm cho mình 5 cánh hoa to hơn cánh trước một chút. Đây ạ. Chênh nhau khoảng tầm 5 phân. Mình hướng dẫn các bạn làm nụ xốp.
Thì một cục xốp như hình thì các bạn gọt cho mình thành hình giọt nước. Tùy vào cái độ to của bông hoa mình gọt cái nụ xốp này khác nhau, vì cái nụ xốp ở ngoài thị trường không đáp ứng được cái độ to so với cái bông hoa đường kính lớn này, nên là mình bắt buộc phải gọt bằng tay. Sau khi gọt thành hình giọt nước thì mình sẽ dùng màu acrylic màu xanh để phủ màu cho